Dạ lời nói đầu tiên cho phép Hồ Minh Đương xin gửi lời chào đến toàn thể tất cả các cô chú anh chị, lời chào thân thương. Hồ Minh Đương xin kính chúc cho quý vị có một buổi tiệc ngon miệng, tràn đầy niềm vui. Và cũng không quên xin kính chúc cho cô chú rể trăm năm tình duyên bạn bắt đầu nghĩa phu thê. Quý vị đừng biết cho chàng vỗ tay lớn lớn quý vị ơi. Dạ. Bài hát rất là ý nghĩa trong ngày hôm nay, bài hát được mang tên Vui Tết Miệt Dương. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Dạ. Miền Tây ơi, mảnh đất thân yêu nơi đã chát chiu cả khoảng trời thơ vơi qua nhiều nỗi nhớ. Kỷ niệm tình quê luôn ngọt ngào trong ơi thơ nhớ qua miền Tây nhớ hương vị Tết nơi. Hoài không ngủ ba rủ bạn gầy sông mừng mùa vũ thành công. Chú hai phát tài nhờ trúng đầm cá ba xa vì nằm núi tôm đã vừa qua nghèo. Cái tết quy hoàng họ chân duyên ngồi xuôi sông nghỉ lắm môn xuống về vui mùa cưới. Một lần nữa Hồng Đường xin kính chúc cho quý vị có một buổi tiệc ngon miệng tràn đầy niềm vui. Hồng Đường xin cảm ơn một lần hoa tặng thương của 10 anh trai rất nhiều. Có tình yêu chung